welcome back. Today we are going to study lesson C, listening of unit 8. Như vậy hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tiếp tục với bài số 8, C, listening. The lesson will be about travel solutions. So first, I want you to think of some of the problems that you may encounter or have encountered in the past. Okay. Bài của chúng ta hôm nay sẽ tập trung về chủ đề travel solutions, đó là những giải pháp khi đi du lịch. Cho nên cô muốn các em hãy nhớ lại những tình huống xấu đã từng xảy ra với mình khi mình đi du lịch, hoặc là những tình huống xấu có thể sẽ xảy ra trong tương lai. Okay. Now let's look at your book, exercise 1, page 99. Let's read the text, find the name of the inventor and the invention. So I will give you 2 minutes to read the text by yourself and then we will check the answer together. Okay? Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau mở ra bài 1 trang 99 và các em hãy dành 2 phút đọc bài này cho cô. Sau đó chúng ta sẽ quay lại check đáp án. Hãy tìm ra tên của nhà phát minh và cái phát minh này là gì nha. So we can see that the inventor is Liên, and he invented a suitcase that you can ride like a motorbike. Now let's look at the listening strategy 1. It is sometimes difficult to catch names and proper nouns when you listen. However, you can use the words around them, including collocations, to work out what they are. For example, if you hear we stayed 4 nights at the Grand Plaza, then the underlined words tell you that the Grand Plaza is a hotel, right? Như vậy khi chúng ta nghe, đôi khi chúng ta sẽ khó có thể nhận diện được tên riêng. Nhưng mà chúng ta hãy dựa vào những collocations, những cụm từ, những tổ hợp từ để xem là nó đang chỉ về người hay về vật hay là nơi chốn. Chẳng hạn như chúng ta có câu ví dụ we stayed 4 nights at the Grand Plaza. Như vậy chúng ta nghe được stayed 4 nights thì tức là Grand Plaza ở đây của mình sẽ là một khách sạn. Now let's turn to exercise 2. Match the verbs and nouns below to make travel-related collocations. Some verbs can go with more than one noun. Bây giờ chúng ta hãy nhìn vào bài tập 2. Các em hãy nối những động từ và những danh từ này để tạo những tổ hợp từ liên quan tới chủ đề du lịch. Và có những động từ chúng ta sẽ được sử dụng với nhiều danh từ. So, we have an example: to board a plane, a flight, a ship, or a train. And we have to book a cab, a taxi, a holiday, a hotel, or a room. We check in luggage or we check in bags. We check into a hotel and we hail a cab or a taxi. Như vậy chúng ta có khi sử dụng với máy bay, chuyến bay, tàu hoặc xe lửa thì mình sẽ sử dụng board. Tuy nhiên khi nó là taxi hoặc là một kỳ nghỉ hoặc một phòng thì mình sẽ sử dụng từ book là đặt. Và khi chúng ta ký gửi hành lý thì chúng ta sẽ sử dụng check-in luggage. Nhưng khi chúng ta vào khách sạn, chúng ta nhận phòng thì sẽ là check-in to. Và khi chúng ta gọi xe thì mình sẽ sử dụng hail a cab or a taxi. And then we have hire a cab, a taxi, or a car. Thuê xe. We miss a plane, a flight, or a train. Chúng ta bị trễ chuyến bay, trễ tàu. We reach a destination. Chúng ta tới được cái điểm đến. Và we stay at a hotel. Chúng ta nghỉ ở khách sạn. Moving on to exercise 3. Listen to some short extracts and answer the questions. Remember to use the collocation in exercise 2 to help you identify more easily. Bây giờ chúng ta sẽ sang bài tập 3. Các em hãy cùng nghe một vài trích đoạn và sau đó trả lời câu hỏi. Và hãy nhớ là sử dụng những tổ hợp từ mà chúng ta đã học ở bài 2 để có thể nhận diện tốt hơn. Lesson 8C. Exercises 3 and 4. 1. I remember my first cruise as if it were yesterday. We travelled down to Southampton on the train and boarded the Princess Ariadne in the early evening. Lights were coming on all around the port and the atmosphere was really magical.
2. Just as we stepped out of the hotel, it started to rain, and suddenly it was raining really hard. I tried to hail a tuk-tuk, but they weren't stopping. All the tuk-tuks were full. 3. I'd like to welcome passengers on board the 1334 Great Eastern train from London. We are scheduled to reach Ely at 15:07, where the train will terminate. May I remind passengers that a range of light snacks and beverages may be purchased in the buffet car. 4. We booked our holiday with Martins & Co. last year. They're expensive, but they take care of everything for you. Flights, transfers, accommodation. So it's worth it in my opinion. 5. This is a passenger announcement. Will Damien Fairchild, please proceed immediately to the information desk next to gate 15, where his wife is waiting to board British Airways flight 1782 to Dallas. 6. It was our first trip to Las Vegas, so we booked a room at the Bellagio. It was amazing. There was a beautiful fireplace and fantastic views from the windows, and our bathroom was enormous. Okay, so we can hear that number 1 is a cruise or a cruise ship because we can hear board. And then number 2, a tuk-tuk, is like a cab or a taxi because the man hailed, but it was full. And then Ely is a destination because we could hear the verb reach. So the flight is from London to Ely. And then number 4, Martin & Co. is a travel agency because they took care of everything. And then a passenger because we can hear Damien Fairchild's wife was waiting for him. And then a hotel for number 6 is because we could hear book a room. Như vậy ở câu số 1 chúng ta có thể nghe được board a ship. Câu số 2 chúng ta có thể nghe được hail a tuk-tuk. Và câu số 3 chúng ta sẽ có reach Ely according to the schedule. Và câu 4 mình nghe được cụm take care of everything. We book a holiday. Như vậy nó sẽ là agency. Và câu 5 chúng ta sẽ nhận diện được đây là một cái thông báo kiếm hành khách. Như vậy số 5 Damien là một passenger. Và số 6 đó là một hotel, book a room. Alright, let's look at the listening strategy too. Being aware of formal register can help you identify the context. Formal terms used in announcements include. Như vậy khi nghe chúng ta phải để ý tới những từ trang trọng hoặc là những từ để sử dụng trong những mục đích thông báo. Chẳng hạn như là adjacent to có nghĩa là next to. Due to có nghĩa là because of. Prior to có nghĩa là before. Beverages có nghĩa là drinks, đồ uống. To commence là to begin. To depart là to leave. To proceed to tức là to go to. To purchase có nghĩa là to buy, mua. Refreshments đó là food and drink. Và to terminate, to end, kết thúc. Now let's listen again and then decide which extracts are formal and which words from the strategy do they include. Như vậy bây giờ chúng ta sẽ nghe lại và xem là trong 6 trích đoạn vừa rồi thì cái nào sẽ là formal, trang trọng. Và hãy nhận diện cho cô là từ nào đã được sử dụng. So I think you can pause the video clip, go back and listen by yourself and then come back to check the answers, okay? Như vậy bây giờ các em có thể dừng lại
video này và sau đó chúng ta hãy cùng nghe lại file 3.15 một lần nữa và sau đó chúng ta hãy quay lại đây check đáp án cùng với cô nha. So after listening again, I can tell that extract 3 and 5 are formal because there are some words like terminate, beverages, and purchased. And then for number 5, we can hear proceed and adjacent to. Như vậy khi nghe lại chúng ta có thể nhận diện được đoạn 3 và đoạn 5, đó là hai đoạn formal. Tại vì trong đoạn 3 chúng ta sẽ có cô tiếp viên nói những từ như là terminate, beverages và purchased. Trong khi đó ở đoạn 5, đoạn thông báo thì người nói cũng có sử dụng những chữ như là proceed và adjacent to. Exercise 5. Make the phrases more formal by replacing the underlined words with words from the list below. Như vậy bây giờ chúng ta sẽ thay những từ được gạch dưới bằng những từ có vẻ trang trọng hơn mà được hiển thị ở màu đỏ phía trên nha. Now, number 1, I'm sorry to tell you that. So I'm sorry is I regret to inform you. Number 2, I would ask that passengers stay seated. So I would request passenger to remain seated. Give you an update later. So later is in due course. Free food and drink. Free is complimentary. And then refreshments. Getting near our destination. Getting near means approaching. We should be there about 10 minutes early. So it should be a head-up schedule. And about is approximately. And we understand that this is inconvenient. Understand is appreciate. Now, let's listen to 2 formal extracts and check your answers to the exercise 5. Lesson 8C. Exercise 6. 1. I regret to inform you that there will be a short delay of 20 to 30 minutes due to a minor technical problem. The problem concerns the air conditioning system and has no implications for safety. I would request that passengers remain seated during this period. I hope to give you an update in due course. Meanwhile, the cabin crew will pass through the cabin with complimentary refreshments. The captain and crew would like to thank you for your patience and assure you that they are doing all they can to resolve the issue. 2. Good afternoon, ladies and gentlemen. As you will see if you look out of the window, we are approaching our destination, and we should be there approximately 10 minutes ahead of schedule. Unfortunately, it appears that there is a problem with the baggage handling at our destination. Passengers will not be able to retrieve their bags for at least an hour. We suggest that you wait in the arrivals hall for further information. We appreciate that this is inconvenient after a long journey, but wish you a pleasant holiday all the same. Should you need any advice regarding the transfer to your hotel, please contact a member of staff in the terminal building. Let's come to the most exciting part, speaking. Tell your partner about your journey on which you experienced some travel problems, for example, a delay. What was the problem and how did it affect your journey? You can talk to your partner or you can record yourself. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau kể lại một trải nghiệm mà trong đó mình gặp một sự cố hoặc một vấn đề khi đi du lịch và hãy mô tả chi tiết là vấn đề đó là gì và nó ảnh hưởng với mình như thế nào. That is also a wrap for our lesson today. Thank you so much and I will see you in the next lesson. Goodbye.